Xin chào các bạn yêu đàn nhị. Ngày hôm nay mình xin được chia sẻ một bài rất là hay, đó chính là bài Lệ Tình. Bài này thì có từ rất lâu rồi, nhưng mà mình mới chợt mấy hôm nay mình nghe lại thấy rất là hay, nên là mình chia sẻ với các bạn để các bạn học bài này. Nó dễ lắm, bài này nó dễ, vừa hay vừa dễ vừa học. Thì khi mà mình mới học thì mình tập những bài như thế để mình có động lực để tập những bài khó hơn. Sau đây mình xin đánh demo một đoạn của nó. Loanh quanh đấy chỉ có một hai tiếng tay thôi, nhưng mà giai điệu nó rất là hay. Thôi để không làm mất thời gian các bạn thì mình xin đi vào từng câu một của nó. Câu đầu tiên của nó là La do si la son la mi, La do si la son la mi. Tiếp theo La son la do si la si do, La son la do si la si do. Tiếp theo Do Do re mi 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 re, Do si la si son la, Do si son la. Do re mi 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 re, Do si la si son la, Do si son la. Do re mi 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 re, Do si la si son la, Do si son la. Rồi, đấy là vừa là xong lời 1 của nó. Bây giờ chúng ta đến lời 2 của nó. Lời 2 của nó thì giống y xì luôn. Giống y hệt luôn. Nên là chúng ta có thể bỏ qua lời 2 luôn. Chúng ta đi vào điệp khúc của nó. Ừ.
Mi son la mi re do si do do. Mi son la mi re do si do do. Các bạn chú ý nhé, cái đoạn này mì son la thì mì mì chúng ta vuốt từ mì lên, chúng ta mì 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 chúng ta vuốt lên son luôn. Vì sao lại như thế? Để chúng ta có một cái nốt nó liền mạch, cùng là dây trong với nhau liền mạch, chứ còn mình đánh sang son sang dây ngoài ấy, thì nó sẽ bị mất cái mạch liền mạch của nó đi, thì nó không không hay bằng này. Đấy, chú ý. Rồi. Tiếp theo. Do si la son la si mi. Do si la son la si mi. Rồi. Chúc các bạn học bài này thành công. Các bạn thích bài gì thì cứ yêu cầu mình nhé. Nếu mà mình thuộc, mình sẽ chia sẻ với các bạn.